Introduction: 50 Business English Phrases. In the modern workplace, effective communication is a key factor for success. Whether you're writing emails, presenting ideas, or negotiating deals, using the right language can make a significant difference. Business English is filled with specific phrases and verbs that help convey professionalism, clarity, and purpose. This collection of 50 Business English phrases is designed to enhance your vocabulary and confidence in professional settings. From phrases for meetings and project management to expressions for negotiations and team collaboration, each entry is paired with clear meanings and practical examples. By mastering these phrases, you'll be able to navigate workplace conversations with ease and precision. Ready to take your business communication to the next level? Let's dive in. Một bring up, to mention or raise a topic for discussion. Đề cập hoặc nêu ra một chủ đề để thảo luận. Example, she brought up the issue of budget cuts in the meeting. Cô ấy đã nêu ra vấn đề cắt giảm ngân sách trong cuộc họp. 2. Call off, to cancel an event or meeting, hủy bỏ một sự kiện hoặc cuộc họp. The manager called off the presentation due to technical issues. Quản lý đã hủy buổi thuyết trình do sự cố kỹ thuật. 3. Carry out, to perform or execute a task or plan. Thực hiện hoặc tiến hành một nhiệm vụ hay kế hoạch. Example, they carried out a survey to understand customer preferences. Họ đã tiến hành một khảo sát để hiểu rõ sở thích của khách hàng. 4. Draw up, to prepare or draft a document. The soạn thảo hoặc chuẩn bị một tài liệu. Example, the lawyer will draw up the contract by next week. Luật sư sẽ soạn thảo hợp đồng vào tuần tới. Tôi chỉ sẽ làm bộ tới. To review or examine something carefully. Example, let's go over the report before submitting it. Chúng ta hãy xem lại báo cáo trước khi nộp. So, keep up with, to stay updated or maintain the same pace as others. Theo kịp hoặc giữ tốc độ ngang bằng với người khác. Example, it's essential to keep up with market trends. Việc theo kịp xu hướng thị trường là rất quan trọng. 7. Lay off, to terminate someone's employment due to economic reasons. Sa thải ai đó vì lý do kinh tế. Example, the company had to lay off 50 workers last month. Công ty đã phải sa thải 50 nhân viên vào tháng trước. That, take on, to accept or assume responsibility. Nhận hoặc đảm nhận trách nhiệm. Example, she decided to take on the role of project manager. Cô ấy đã quyết định đảm nhận vai trò quản lý dự án. Dưới đây là tiếp tục danh sách. 9. To establish or start something. Thành lập hoặc bắt đầu một cái gì đó. Example, they set up a new branch in Singapore. Họ đã thành lập một chi nhánh mới tại Singapore. Turn down, to reject or refuse an offer or request. Từ chối một lời đề nghị hoặc yêu cầu. Example, he turned down the job offer because it didn't meet his expectations. Anh ấy đã từ chối lời mời làm việc vì nó không đáp ứng kỳ vọng của anh. To analyze or divide into parts for better understanding. Phân tích hoặc chia nhỏ thành các phần để dễ hiểu hơn. Example, the report breaks down the key financial data. Báo cáo đã phân tích các dữ liệu tài chính chính. Stay on top of, to stay informed or manage effectively. Theo dõi thông tin hoặc quản lý hiệu quả. Example, we need to stay on top of industry trends to remain competitive. Chúng ta cần theo dõi xu hướng ngành để giữ vững tính cạnh tranh. Follow up, to take further action related to something. Theo dõi và thực hiện bước tiếp theo liên quan đến vấn đề. Example, please follow up on the client's request after the meeting. Hãy theo dõi yêu cầu của khách hàng sau cuộc họp. To highlight or draw attention to something. Chỉ ra hoặc làm nổi bật điều gì đó. Example, the report points out key areas of improvement. Báo cáo đã chỉ ra các khu vực cần cải thiện. Put off, to delay or postpone something. Hoãn hoặc trì hoãn điều gì đó. Example, we had to put off the meeting due to unforeseen circumstances.
Chúng tôi đã phải hoãn cuộc họp vì lý do bất khả kháng. To approve or officially agree to something, phê duyệt hoặc đồng ý chính thức với điều gì đó. Example, the manager needs to sign off on the project plan. Quản lý cần phê duyệt kế hoạch dự án. Wrap up, to conclude or finish something. Kết thúc hoặc hoàn thành điều gì đó. Example, let's wrap up the meeting by summarizing the key points. Chúng ta hãy kết thúc cuộc họp bằng cách tóm tắt các điểm chính. Network with, to build connections or relationships with others, tạo mối quan hệ và kết nối với người khác. She spends time networking with industry professionals. Cô ấy dành thời gian để kết nối với các chuyên gia trong ngành. To contact or get in touch with someone. Liên lạc hoặc kết nối với ai đó. Example, please reach out to the client for more details. Hãy liên hệ với khách hàng để biết thêm chi tiết. 20. Track down, to locate or find something or someone. Tìm kiếm hoặc tìm ra một cái gì đó hoặc ai đó. We need to track down the missing documents. Chúng ta cần tìm ra các tài liệu bị thiếu. To result or happen in a certain way. Kết quả hoặc xảy ra theo cách nào đó. The project turned out successful despite the challenges. Dự án đã thành công dù gặp phải thách thức. 22. Make up, to compensate or form something. Bù đắp hoặc tạo thành điều gì đó. The lost sales will be made up next quarter. Các khoản doanh thu bị mất sẽ được bù đắp vào quý tiếp theo. To make neither a profit nor a loss. Làm hòa vốn, không lãi không lỗ. Example, the startup barely broke even in its first year. Công ty khởi nghiệp gần như hòa vốn trong năm đầu tiên. Work out, to solve or find a solution. Giải quyết hoặc tìm ra giải pháp. Example, we need to work out a new pricing strategy. Chúng ta cần tìm ra một chiến lược giá mới. Go ahead, to proceed or continue with something. Tiến hành hoặc tiếp tục điều gì đó. Example, you can go ahead and finalize the report. Bạn có thể tiến hành và hoàn thiện báo cáo. 26. Sit down with, to have a discussion or meeting with someone. Tổ chức hoặc gặp mặt với ai đó. The manager will sit down with the team to review. Quản lý sẽ gặp mặt nhóm để xem xét dự án. 27. Put together, to assemble or compile something. Lắp ráp hoặc biên soạn một cái gì đó. They put together a detailed report for the client. Họ đã biên soạn một báo cáo chi tiết cho khách hàng. 28. Break even. To make neither a profit nor a loss, làm hòa vốn, không lãi không lỗ. Example khai. The startup barely broke even in its first year. Công ty khởi nghiệp gần như hòa vốn trong năm đầu tiên. Work out, to solve or find a solution. Giải quyết hoặc tìm ra giải pháp. Example, we need to work out a new pricing strategy. Chúng ta cần tìm ra một chiến lược. Go ahead. To proceed or continue with something. Tiến hành hoặc tiếp tục điều gì đó. Example, you can go ahead and finalize the report. Bạn có thể tiến hành và hoàn thiện báo cáo. 31. Sit down with, to have a discussion or meeting with someone. Tổ chức cuộc thảo luận hoặc gặp mặt với ai đó. Example, the manager will sit down with the team to review the project. Quản lý sẽ gặp mặt nhóm để xem xét dự án. To encounter unexpectedly. Gặp phải điều gì đó một cách bất ngờ. I ran into an old colleague at the conference. Tôi đã gặp lại một người đồng nghiệp cũ tại hội nghị. Stand out. Stand out, to be noticeable or unique, nổi bật hoặc khác biệt. Her resume really stands out among the others. Hồ sơ của cô ấy nổi bật so với những người khác. Bring bull. Bring in, to introduce or hire someone or something. Giới thiệu hoặc thuê ai đó hoặc cái gì đó. The company decided to bring in a consultant to improve operations. Công ty quyết định thuê một nhà tư vấn để cải thiện hoạt động. Set aside,
to reserve or save something for a particular purpose, dành riêng hoặc tiết kiệm cho một mục đích cụ thể. We need to set aside a budget for marketing. Chúng ta cần dành ngân sách cho tiếp thị. 36. Back up to support or provide evidence for something. Hỗ trợ hoặc cung cấp bằng chứng cho điều gì đó. Make sure you back up your files before making changes. Đảm bảo rằng bạn sao lưu dữ liệu của mình trước khi chỉnh sửa something. To cause or bring about. To cause or lead to something. Gây ra hoặc dẫn đến điều gì đó. The new policies brought about significant changes in the company. Những chính sách mới đã gây ra những thay đổi lớn trong công ty. Take over. To take control or assume responsibility. Đảm nhận quyền kiểm soát hoặc trách nhiệm. Example. The new manager will take over the project next month. Quản lý mới sẽ đảm nhận dự án vào tháng tới. 37. Work on. To be involved in a task or project. Tham gia vào một nhiệm vụ hoặc dự án. Example. We're currently working on the marketing strategy. Chúng tôi đang làm việc về chiến lược tiếp thị. 40. Layout. To present or arrange something in a clear and organized way. Trình bày hoặc sắp xếp rõ ràng và tổ chức. Adverb. The report lays out the company's financial performance. Báo cáo trình bày rõ ràng hiệu suất tài chính của công ty. what? To examine or review something in detail. Kiểm tra xem xét chi tiết. Let's go through the contracts before signing them. Chúng ta hãy xem xét kỹ các hợp đồng trước khi ký. 42. Want hàng. Run out of. To have no hết sạch cái gì đó. Example, we've run out of stock for that product. Chúng tôi đã hết hàng cho sản phẩm đó. 43. Step up to take action or increase efforts. Hành động hoặc tăng cường nỗ lực. Example, we need to step up our marketing efforts. Chúng ta cần tăng cường nỗ lực tiếp thị. 44. Take back to retrieve or cancel something said or done earlier. Lấy lại hoặc hủy bỏ điều gì đã nói hoặc làm trước đó. He took back his resignation after thinking it over. Anh ấy đã rút lại đơn từ chức sau khi suy nghĩ kỹ. 45. Draw attention to highlight or make someone focus on something. Tập trung vào làm nổi bật hoặc tập trung vào điều gì đó. The article draws attention to environmental issues. Bài báo làm nổi bật các vấn đề môi trường. Carry forward, to continue or extend something into the future. Tiếp tục hoặc kéo dài điều gì đó vào tương lai. Example, the unused budget will carry forward to the next fiscal year. Ngân sách chưa sử dụng sẽ được chuyển sang năm tài chính tiếp theo. 48. Go ahead with to proceed with something, especially after receiving approval. Tiến hành điều gì đó, đặc biệt là sau khi nhận được sự chấp thuận. Example, we'll go ahead with the project once the funding is secured. Chúng tôi sẽ tiến hành dự án sau khi nguồn tài trợ được đảm bảo. 40 that. Hold off. To delay or postpone something. Trì hoãn hoặc hoãn lại điều gì đó. Example, the decision has been held off due to uncertainty. Quyết định đã bị trì hoãn vì không chắc chắn. 49. Go through complete something despite difficulties or challenges. Hoàn thành điều gì đó mặc dù gặp khó khăn. Example, we decided to go through with the merger despite the risks. Chúng tôi đã quyết định thực hiện hợp nhất mặc dù có rủi ro. Ref B. Take down. To remove or dismantle something. Gỡ bỏ hoặc tháo dỡ. Example, the team took down the old equipment before installing the new ones. Show ba, đội đã gỡ bỏ thiết bị cũ trước khi lắp đặt thiết bị mới.